Xin chào, mình là Thạch Trang và đây là cái video thứ 3 mà mình quay và edit trong tuần này rồi. Sáng nay thì mình vừa làm xong cái video capsule wardrobe, có thể là các bạn đã xem rồi, chắc chắn là mọi người đã xem rồi. Và trưa nay thì mình bán đồ ở trên This Isn't Real, xong rồi là tối nay, đêm nay thì mình sẽ đi Paris. Cái lịch trình của mình nó rất là dày đặc như thế. Và bây giờ thì mình vẫn đang ngồi đây để quay video mới, mặc dù mình chưa xếp đồ gì hết. Thế nhưng mà không sao hết, mọi thứ rồi sẽ đâu vào đấy thôi. Thì có rất nhiều bạn hỏi mình thắc mắc về chuyện là mình quản lý thời gian như thế nào, rồi là cái công việc, cuộc sống của mình bao gồm những cái gì, mình quản lý mọi thứ như nào để có thể làm được hết tất cả mọi thứ. Vẫn enjoy mỗi ngày, như mọi người thấy mình vẫn up đi cà phê, đi ăn uống các thứ. Thì vẫn có thời gian cho những việc đó chứ không phải là mình cắm đầu vào làm ấy. Nên trong video này mình sẽ cho mọi người ngó vào trong cuộc sống của mình chi tiết hơn. Mình sẽ show cho mọi người xem là hàng ngày mình làm những gì, mình quản lý thời gian, công việc như thế nào. Và đó chính là chủ đề của video này, productivity và time management. Cái mấu chốt của việc quản lý thời gian, time management đấy chính là hoàn thành được nhiều công việc nhất có thể, một cách hiệu quả nhất có thể trong một khoảng thời gian nhất định. Nhưng mà não của chúng mình ý, thì cái khả năng bộ não con người nó chỉ có giới hạn thôi, cũng sẽ chỉ có thể xử lý được một số khối lượng thông tin nhất định cho đến khi mà nó kiểu mệt thôi ấy. Thế nên là nếu mà mình sắp xếp các thứ không khéo và mình không có được một cái sự hỗ trợ nào thì mình sẽ không thể nào mà tối ưu được cái hiệu quả làm việc của mình. Thế nên là hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi một cái tour phòng làm việc của mình, phòng làm việc online của mình ở trên Notion. Mình đã từng làm video về Notion rồi và lúc đấy thì mình giới thiệu với mọi người đấy là bộ não thứ hai của mình. Và nếu như mọi người nhìn vào Notion của mình, ngồi xem Notion của mình, tức là mọi người nhìn vào trong cuộc sống của mình. Notion nó hỗ trợ mình rất nhiều, từ công việc đến cuộc sống đến học uni, tất cả mọi thứ mình đều lưu ở trong đấy, giúp cho mình hoạt động hàng ngày một cách trôi chảy nhất. Thì hôm nay mình sẽ đưa mọi người đi tham quan bộ não thứ hai của mình. Bắt đầu Notion Tour nha, để mình quay màn hình nào. Đó, ok, bắt đầu vào thì mọi người sẽ nhìn thấy cái trang chủ của mình. Nếu mọi người ấn vào cái góc màn hình ở đây thì nó sẽ hiện ra những cái trang con, tất cả những trang con nằm trong cái Notion của mình. Thế nhưng mà thường thì mình sẽ ẩn nó đi để trông trang chủ cho nó được thoáng đẹp. Mình decorate mọi thứ rất là kiểu cẩn thận ấy. Tất cả những cái cover và những cái icon ở đây, emoji ở đây mọi người đều có thể tự thay thế được, customize được. Ở dưới này thì mình có một cái câu quote, và câu quote này thì mình cũng thay đổi khá là thường xuyên. Ở ngay phía dưới nó thì là một cái đồng hồ với giờ giấc rồi ngày các thứ. Hôm nay là thứ 6, 4 giờ 59 phút chiều, 5 giờ, vừa nhảy sang 5 giờ sao? Ok, tiếp theo ở đây thì sẽ có 3 cái trang nhỏ nằm trong cái trang chủ này. Thì nếu như mà gọi cái Notion này là cái nhà đi, cái nhà của mình đi, thì cái trang chủ này sẽ là cái phòng khách. Và từ phòng khách mọi người có thể rẽ vào 3 cái phòng nhỏ. Đầu tiên là Life, Uni và Work. Thì đầu tiên chúng mình sẽ đi thăm phòng Life trước nhá. Đi vào trong phòng Life này thì đầu tiên mọi người có thể nhìn thấy, mình sẽ cho mọi người một cái overview trước. Đầu tiên sẽ là một cái câu quote nữa, kiểu thỉnh thoảng mình thích thì mình viết vào đấy, để lúc mà mình ấn vào một cái thì mình sẽ đọc cái câu quote, xong mình thấy hay, xong mình có động lực làm việc ấy. Đấy, thì đầu tiên là một câu quote, xong rồi mình sẽ có một cái quick link để quay trở về Thạch Trang. Và ở dưới là 2 cái quick link đến 2 cái phòng còn lại, để mình không phải kiểu quay trở về trang chủ rồi mới vào được 2 phòng còn lại, mà mình có luôn link ở đây. Đấy, tiếp theo sẽ là goals, rồi finance, và ở dưới cuối cùng là daily schedule. Và bên này thì là một cái lịch nữa để mình có thể xem lịch, chứ mình không phải nhìn thấy công việc xong rồi mình phải quay sang điện thoại mình check lịch ấy. Thì tất cả mọi thứ mình làm cho nó đầy đủ hết ở đây, mình chỉ cần nhìn vào đây thôi là có hết. Thì bây giờ chúng mình sẽ đi vào chi tiết nha. Đầu tiên sẽ là goals đi. Trong phần goals thì mọi người có thể viết goals của mọi người vào như thế này. Tiếp theo là phần finance. Thì vì cái mục đích cá nhân thế nên là mình sẽ không show hết finance của mình ra, mà mình để ở đây một cái example cho mọi người. Đầu tiên sẽ là income. Ở đây thì mọi người viết tất cả những cái thu nhập hàng tháng của mọi người vào là được bao nhiêu, tổng là bao nhiêu này, xong rồi mọi người lấy cái tổng đấy trừ đi cái số của mọi người tiêu thì sẽ ra cái phần mà saving là được bao nhiêu. Xong rồi ở dưới này thì là một cái bảng spending chi tiết, mình ghi rõ ra là ngày bao nhiêu, mình mua cái gì, hết bao nhiêu tiền, và cái type of expense là mình mua nó cho một cái mục đích gì ấy, cho YouTube hay là cho
giải trí hay là fashion hay là eating out, investment, donation, tất cả những cái đấy. Thỉnh thoảng thì mình cũng tính toán xem là nó chiếm bao nhiêu phần trăm trong cái tổng thu nhập của mình, để mình xem là mình có tiêu quá nhiều tiền vào ăn chơi nhảy múa không, mình có nên cắt giảm thấp lại không, kiểu đó. Ok, chúng mình sẽ trở về với cả trang live và xem cái daily schedule. Cái chỗ này thì mình muốn nói kỹ hơn một chút và chia sẻ cho mọi người về cách mà mình sắp xếp to-do list cho hàng ngày. Bởi vì nếu mà mình không sắp xếp khéo ấy thì như lúc đầu mình đã nói rồi, mình sẽ rất khó để hoàn thành được to-do list trong một ngày. Hoặc là mình hoàn thành nhưng mình cảm thấy rất là mệt, hoặc là mình làm to-do list quá dài xong rồi mình cảm thấy là ôi mình thật là bất tài vô dụng, không bao giờ làm xong hết. Đấy, thì cái cách mà mình làm to-do list là gì? Bất cứ một cái công việc gì thì mình đều phải xem là cái mức độ ưu tiên của mình dành cho nó là gì, và thứ hai là cái mức độ quan trọng của công việc đó. Ví dụ có những việc rất là quan trọng thế nhưng mà nó không phải là việc phải làm ngay lập tức ấy, nó không urgent ấy, thì mình sẽ để cái priority của nó là medium hoặc là low, mặc dù nó important. Đấy, nhưng mà có những việc mà nó rất là đơn giản, rất là kiểu vớ vẩn thôi, thế nhưng mà nó lại phải làm ngay thì mình sẽ để cái priority của nó là high. Và như thế thì mình có thể sắp xếp được là việc gì làm trước. Những cái việc mà high priority và important thì sẽ đương nhiên sẽ làm trước. Một ngày mình sẽ chỉ để ra 5 cái priority thôi, để mình bắt buộc hoàn thành 5 cái đầu việc đấy trong ngày. Và tiếp theo mình sẽ hoàn thành đến những cái việc mà priority ở mức độ low và not so important. Thế nên là khi mà mình làm xong những cái mà high priority ấy, thì đến những cái dưới mình kể cả có không làm xong ấy, thì nó cũng không phải là mình không hoàn thành deadline hay gì cả, và nó cũng không quá quan trọng và cũng có mức độ priority thấp, thế nên mình không làm xong mình cũng cảm thấy là ok, không sao, mình có thể xếp sang ngày hôm sau. Thì đấy là cách mà mình sắp xếp to-do list của mình. Ok, thì đó là toàn bộ cái phòng live này của mình rồi. Bây giờ chúng mình sẽ dùng cái quick link này để đi sang phòng uni đi. Đây là phòng uni của mình. Mọi người có thể nhìn thấy là đầu tiên là một cái countdown Christmas break, là còn 2 tháng, 3 tuần, 5 ngày, 23 giờ nữa là sẽ đến ngày nghỉ Giáng sinh. Và học kỳ này của mình thì bắt đầu từ tháng 10 đến tháng 4. Tiếp theo ở dưới sẽ là một cái đồng hồ và ngày tháng các thứ để cho mình track cho nó dễ. Và đến ở dưới này thì là các cái khóa học. Những cái khóa học này chỉ là những cái khóa học example thôi nha, bởi vì là mình chưa vào học, thế nên là mình chưa đăng ký môn, mình chưa biết gì vào đây cả. Thế nhưng mà mọi người có thể nhìn cái này để hình dung ra được là mọi người có thể sắp xếp công việc cá nhân của mọi người vào trong này như thế nào nhá. Đây chỉ là example thôi. Ví dụ mình sẽ vào lớp Deutsch. Đó, thì mình sẽ mở to cho mọi người xem Open as page. Trong này thì mọi người sẽ nhìn thấy tất cả thông tin về khóa học và thậm chí là cả notes luôn, nếu như mọi người muốn take note ở trong Notion. Đầu tiên thì sẽ là ngày học này, thì sẽ là học vào thứ 3 và thứ 5, ví dụ thế. Xong rồi là học vào lúc mấy giờ. Ở dưới này thì là sẽ có một cái table of content, là những cái nội dung của cái page này được tổng hợp ở đây. Và bên này sẽ là cái content chi tiết của nó. Rồi xong rồi ở dưới cái phần content sẽ là homework. Homework này mình để riêng ra để cho nó dễ theo dõi ấy. Đấy, xong rồi tiếp theo là class info, rồi là lớp tên là gì, thời gian mấy giờ, cô giáo tên là gì, thầy giáo tên là gì, contact info của thầy cô. Tiếp theo là link Zoom và password, bởi vì bây giờ chúng mình học online là chính mà. Ở dưới này sẽ là detail về cái khóa học. Ở đây thì mình sẽ ghi những cái requirements của cái khóa học này, những cái yêu cầu để hoàn tất được, tốt nghiệp được cái khóa học này. Thì là nó bao gồm ví dụ như là Hausarbeit, presentation, Prüfung. Dưới này sẽ là topics của cái khóa học này. Mỗi một cái lớp học thì có rất nhiều những cái topics mình đi qua, đúng không? Mình sẽ ghi hết ở đây. Và cái links này mọi người có thể mở xuống như này để thấy những cái đề mục chính trong cái topics đấy, mình thấy rất là hay. Đó, xong rồi là important info về cái lớp học, ví dụ như là thầy cô này kiểu yêu cầu đặc biệt một cái gì đó chẳng hạn, hoặc là lớp này bắt buộc phải có mặt trong tất cả các buổi thì mới được dự cái bài thi tốt nghiệp cuối kỳ chẳng hạn. Đó, xong rồi là class note. Ở đây thì mọi người tùy thôi, mọi người có thể dùng sổ để viết note ở lớp này, rồi là viết notes vào iPad nếu như mọi người có iPad. Thế nhưng mà viết notes ở trong Notion cũng rất là tiện. Ví dụ như kiểu mình có thể mở một cái page ra như thế này và nó như là một quyển vở của mình luôn ấy. Bài 1 này, học ngày bao nhiêu, rồi là mọi người bắt đầu take note vào đây thôi. Bởi vì mình biết là có rất nhiều bạn gõ máy nhanh hơn là mọi người viết tay. Thế nên là nếu mà mọi người thích gõ máy hơn thì rất là nên take note ở trong Notion, bởi vì tất cả mọi thứ của mọi người
tất cả cái kiểu cuộc sống uni của mọi người nó sẽ ở trong cái Notion này luôn ấy. Và thậm chí mọi người có thể upload và download những cái sách của mọi người vào trong Notion nữa. Thế nên là tất cả mọi thứ mọi người đều có thể organize và nhét nó hết vào đây. Tiếp theo ở dưới cùng mình sẽ có một cái task input, là ví dụ hôm nay ở lớp thầy cô nhắc làm cái gì thì mình sẽ ghi luôn vào đây cho nhanh. Có thể ấn tạo mới ở đây, hoặc là mọi người có thể ấn duplicate, xong rồi mọi người điền những cái thông tin khác vào. Thế thì nó rất là tiện. Ở dưới này thì mình có to do list, những cái nào mà mình đã làm xong rồi mình ấn tích thì nó sẽ biến mất. Thế nhưng mà mọi người muốn xem lại nó, mọi người có thể xem cái to do list ở dưới này. Đây là to do list mà tổng hợp tất cả mọi thứ, kể cả mình đã ấn hoàn thành rồi hay chưa hoàn thành thì nó cũng sẽ hiện ở đây. Đó, rất là tiện. Khi mà mọi người ấn tích ở đây nhá thì nó sẽ hiện xuống dưới này. Đó, rất là hay khi mà mình nhìn thấy kiểu một cái công việc của mình nó biến mất nó hiện ra ở cái bảng mà đã làm xong rồi. Đấy là một cái cảm giác rất sung sướng ấy mọi người. Đó là phòng uni của mình. Bây giờ chúng mình sẽ đi sang phòng work, căn phòng cuối cùng. Trong phần work này thì mình nghĩ là có rất nhiều bạn rất là hứng thú với công việc làm influencer. Thì hôm nay mình sẽ cho mọi người nhìn vào, nghiếm vào trong cái công việc của mình xem là như thế nào nhé. Đây thì chúng mình đang ở cái trang work, trang công việc của mình, where the brainstorming, planning and magical all begin. Xong rồi tiếp theo, nắng lên này. Quay gần hết cái video rồi nắng mới lên. Chúng mình di chuyển ra chỗ nắng nhé. Ok, thì ở phía dưới này mình có một cái lịch. Tại vì mình rất là hay phải xem là bài post này đăng vào ngày nào, video này đăng vào ngày nào, rồi khi nào phải nộp draft, khi nào phải gửi cho brand duyệt các thứ ấy. Thế nên là mình rất cần một cái lịch ở đây để mình đỡ phải kiểu kiếm cái điện thoại xong rồi tìm cái lịch. Đấy, ở bên này thì mình có ideas dump, là một cái thùng rác ý tưởng của mình. Nhưng mà mình nghĩ ra cái gì đó hay mà mình chưa biết phải cho vào đâu, chưa biết khi nào làm thì mình sẽ vứt vào trong này. Mình cũng rất là hay hỏi ý tưởng từ mọi người ấy. Đấy, thì mình sẽ viết vào đây. Và dưới này là một cái memo. Cái memo này thì ví dụ trợ lý của mình nhắn tin hay gọi điện cho mình bất kỳ lúc nào đấy, xong bảo mình là Trang ơi đừng quên làm này nhé, thì mình sẽ viết vào trong cái memo này để cho công việc nó đỡ bị trôi. Và ở dưới này là phần schedule, weekly schedule cho công việc. Thì cái này không phải là mình làm mà là mình có bạn trợ lý làm hộ mình. Bạn ấy sẽ lên lịch công việc cho mình, thì mình sẽ phải xem là những cái công việc nó có những cái gì để mình lôi nó về, mình sắp xếp những cái task trong một ngày của mình. Thì đó chính là cách mà mình xây dựng cái to-do list mà vừa nãy mọi người xem á. Đầu tiên mình sẽ vào phần weekly schedule. Mọi người có thể thấy là bạn ấy đã xếp cho mình tất cả công việc ở đây. Ví dụ như là mình có thể xem được 30 ngày vừa rồi mình đã làm xong những công việc gì, 7 ngày vừa rồi mình đã làm xong những công việc gì, hôm qua, hôm nay, rồi là 7 ngày sắp tới. Đấy, thì cứ mỗi thứ hai đầu tuần bạn ấy sẽ xếp cho mình công việc của 7 ngày sắp tới. Và cứ mỗi sáng ngủ dậy thì bạn ấy sẽ xếp cho mình công việc của một ngày. Và từ đó mình biết được là ngày hôm nay mình phải làm những công việc gì và mình xếp sang cái lịch cá nhân của mình sau. Đó, thì đấy là phần weekly schedule. Và ở dưới này thì sẽ có phần overview về brand sponsorship và content idea. Thì brand sponsorship cũng là bạn trợ lý của mình tổng hợp cho mình, còn phần content ideas thì là của mình. Ví dụ brand sponsorship thì trong này sẽ là tổng hợp tất cả mọi thứ liên quan đến công việc của mình. Mình làm việc với những brand nào này, xong rồi là ở trên platform nào, status là đã trả tiền hay là chưa, xong rồi deadline lên bài, hợp đồng đính kèm luôn. Thì tất cả mọi thứ mình có trong một cái, chứ không phải là kiểu mỗi lần mà mình tìm hợp đồng mình lại lên thì mình lại phải vào trong Gmail, xong rồi mình mình tìm từ khóa, xong rồi mình mở hết cái này cái kia ra để xem ý. Thì không, tất cả mọi thứ được organize rất là cẩn thận ở trong cái Notion này rồi. Mình có thể xem rất là nhanh, tìm kiếm mọi thứ cũng rất là nhanh. Tiếp theo là phần content ideas. Đây là cái nơi cuối cùng của cái tool Notion này. Mình sẽ lên video vào các cuối tuần. Một tháng có 4 tuần thì là một tháng có 4 video. Mình sẽ cố gắng lên ý tưởng trước một tháng là trong tháng tiếp theo 4 tuần mình sẽ làm những cái gì. Mọi người có thể nhìn thấy là ở đây có capsule wardrobe, mọi người đã xem rồi này. Notion tour là mình đang quay này. Rồi moving vlog là tuần sau. New apartment update. 2 cái tuần tiếp tới thì mình cũng chưa biết làm gì, mình sẽ nghĩ dần. Và cuối tháng sẽ là apartment tour, vì mình nghĩ là phải cuối tháng 10 thì mình mới có một căn hộ khá là hoàn chỉnh để cho mọi người xem. Đó, thì không biết là 2 cái tuần giữa này mình làm gì, mình vẫn đang nghĩ. Thì đó là phần content idea của mình. Đấy là tất cả toàn bộ công việc
học tập đời sống của mình đã cho mọi người xem rồi. Đó thì mọi người có thể thấy là mình có thể sắp xếp được mọi khía cạnh trong cuộc sống của mình ở trong cái Notion này, mình thấy rất là tiện. Và nếu mọi người sử dụng và đam mê Notion thì chắc chắn là sẽ không dừng lại ở đây, mọi người có thể sáng tạo và làm rất nhiều những cái template khác nhau để phục vụ cho những mục đích khác nhau nữa. Vì mình thấy ở trên YouTube ấy có rất nhiều YouTuber làm về Notion mà kiểu cái Notion tool của người ta hoành tráng cực kỳ luôn. Mọi người có thể làm bất cứ thứ gì ở trên này. Thế nhưng mà nếu mọi người lười làm thì cũng có rất nhiều những cái template ở trên mạng để cho mọi người tải xuống và mọi người thay ảnh, thay icon, mọi thứ để cho nó hợp với cả cái aesthetic của mọi người. Cái Notion này của mình cũng không phải là mình tự tạo đâu, mình toàn lấy ở trên mạng số những cái gì mà mình cảm thấy nó hợp với mình ấy thì mình tải xuống, xong mình duplicate sang thành của mình. Đấy, và mình dùng rất là tiện. Ở dưới phần description box thì mình cũng sẽ để link những cái template mà mình tìm kiếm được ở trên mạng, và mình cũng sẽ để link những cái YouTuber mà có những cái tool Notion rất là hay để cho mọi người xem nhé. Hy vọng là mọi người đã thích video lần này và hẹn gặp lại vào tuần sau. Bye bye.